Ở sở thú, tôi đã quay một đoạn video bắt chước khách du lịch. Bất ngờ lại hát, trong video anh ta bắt chước thật hoàn hảo. Mỗi hành động đều giống như cặp y vào vậy. Làm người ta cười ha ha. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Nhưng một đoạn bình luận trong video không khỏi khiến tôi rùng mình. Con vượn khổng lồ này đã từng ăn thịt người. Khi bạn quay video, nó đã để mắt đến bạn rồi. Tối nay nhất định sẽ đến tìm bạn, bạn mau chạy đi. Tối hôm đó, bên ngoài cửa truyền đến tiếng móng tay chậm rãi cọ sát. Nhanh chóng ra xem mắt mèo. Ở hành lang, đứa trẻ nhà hàng xóm đang dùng móng tay cào tấm cửa, phát ra âm thanh chói tai. Tôi thở phào nhẹ nhõm, nghĩ rằng đây chỉ là một trò đùa nhỏ. Nhưng mà đứa trẻ này hay thường làm những trò như này. Tôi còn cười nhạo chính mình. Tôi đã bị dọa sợ bởi bình luận nhàm chán trên video đó. Tôi là một blogger chuyên quay video hài hước của động vật. Bình thường thì lượng tương tác của nội dung không quá nhiều. Tuy nhiên, mấy ngày trước video ngắn mô phỏng con vượn nhận được hàng triệu lượt like và tương tác. Một số người bình luận rằng sở thú này có chút không đúng. Còn có người cảnh báo tôi rằng nó có thể đến tìm tôi vào ban đêm. Lúc đó tôi chỉ nghĩ chuyện này thật vô nghĩa, hoàn toàn không quan tâm. Ngay khi tôi muốn mở cửa, khi định ra bảo đứa trẻ đó đừng cào cửa nữa, màn hình tivi đột nhiên phát sóng tin tức khẩn cấp. Phát thanh viên nghiêm túc nói, một con vượn khổng lồ ở vườn thú Hồng Sơn vào 1 tiếng trước đã trốn thoát. Nó dụ nhân viên đến gần bằng cách giả chớt, sau đó đột nhiên đứng dậy, cắn vào cổ người nhân viên đó và lột da. Cảnh sát cảnh báo khu vực gần với sở thú cực kỳ nguy hiểm, người dân phải ở trong nhà và tránh ra ngoài. Trái tim tôi lạnh lẽo. Tin tức trên màn hình khiến tâm trí tôi gần như sụp đổ. Bình luận đó hóa ra là thật. Tôi nhìn lại qua mắt mèo. Đứa trẻ hàng xóm ở hành lang vẫn cúi đầu, đứng im lặng trong bóng tối. Tôi muốn bảo nó nhanh chóng về nhà, nhưng trong lòng có một cảm giác gì đó không thể giải thích nổi. Bình thường nhìn từ mắt mèo ra chỉ có thể nhìn thấy đỉnh đầu của đứa trẻ, hôm nay lại nhìn thấy toàn bộ khuôn mặt. Chuyện này không đúng. Ngoài ra tiếng cào cửa đó vẫn còn, không giống như móng tay của con người, giống như móng vuốt của một con thú nào đó đang cào lên cửa. Toàn thân tôi toát mồ hôi lạnh, tự nhiên khô cổ. Tôi nhanh chóng gửi WeChat cho hàng xóm. Anh chị nhanh chóng quay về, con của anh chị đang ở ngoài rất nguy hiểm. Chúng tôi vừa xuống lầu mua đồ ăn khuya. Đứa trẻ có thể đã thức dậy và chạy ra ngoài. Làm phiền cô đưa nó về nhà giúp tôi sẽ quay lại ngay. Tôi và hàng xóm có quan hệ cũng tốt. Vợ chồng họ thường mang cho tôi những món ăn mà họ tự nấu. Nghĩ về mối quan hệ đó, tôi không thể không đi. Vẫn là khẽ mở cửa ra. Em ơi, bên ngoài không an toàn, vào nhà chị đi, nhà chị có kẹo. Theo thường lệ, khi trẻ nghe thấy kẹo chắc chắn sẽ hào hứng chạy đến đây. Nhưng hôm nay đứa bé đó vẫn bất động, đầu cúi xuống như bị trói buộc bởi cái gì đó. Hơn nữa chiều cao của em ấy còn cao hơn nhiều so với lần trước chúng tôi gặp nhau. Cho dù là vài tháng không gặp, trẻ con cũng không thể đột nhiên cao nhiều lên như vậy. Cao gần bằng tôi. Trong lòng tôi có một suy nghĩ. Ngay lúc này, đứa trẻ từ từ bước ra khỏi bóng tối. Trước mắt tôi tối đen, đồng tử co thắt dữ dội. Đó là một khuôn mặt tròn quen thuộc đang từ từ thò ra từ phía sau đầu của đứa trẻ. Không sai, đó là con vượn đã chạy ra khỏi sở thú mà trên tivi vừa nói trong bản tin mới nhất vừa rồi. Trong tay cầm đầu của đứa trẻ hàng xóm hướng về phía tôi lắc lư. Ngay lập tức tôi đã hiểu ra, những gì tôi nhìn thấy vừa nãy không phải là đứa trẻ mà là một con vượn khổng lồ. Nó dùng đầu của đứa trẻ dụ tôi mở cửa. Tôi vội vàng ẩn giữa cửa, nhưng móng vuốt của nó đã lọt qua khóe cửa của nhà tôi. Móng tay dài đen dính miếu đỏ đã khô. Tôi hét lên và dùng hết sức có thể. Con vượn khổng lồ phát ra tiếng gầm, cuối cùng cũng đóng lại được cánh cửa. Toàn thân tôi suy sụp, mồ hôi ướt đẫm quần áo, dựa người vào cửa thở hổn hển. Bên ngoài trở lại sự tĩnh lặng chết chóc. Rất lâu sau đó, tôi mới có đủ can đảm để nhìn qua mắt mèo. Ngoài hành lang trống rỗng, bóng dáng của con vượn khổng lồ đó đã biến mất. Ngay cả đầu của đứa trẻ cũng biến mất không dấu vết. Ngón tay tôi run rẩy và gửi một tin nhắn WeChat cho hàng xóm, cảnh báo họ đừng quay về, tìm một nơi an toàn để trốn. Tôi đau lòng nói với họ, con vượn khổng lồ đó đã ăn thịt con của họ. Không ngờ hàng xóm lại trả lời, cô đang nói gì vậy? Cho nó không vào nhà bạn thì thôi, sao lại còn nguyên rủa nó? Ngay sau đó hàng xóm gửi một video. Trong video, đứa trẻ đứng ở góc cầu thang, chỉ lộ ra một cái đầu. Tôi thấy tay nó liền run lên suýt chút nữa không cầm được điện thoại. Con vượn đó lại dùng đầu của đứa bé để thu hút sự chú ý của họ. Tôi hét qua cửa để họ chạy đi. Đáng tiếc là đã quá muộn rồi. Hai tiếng kêu đau lòng liên tiếp vang lên. Tôi nhìn qua từ mắt mèo, nhìn thấy người đàn ông đang kéo lê một cái chân gãy của mình, khó khăn bò đến nhà tôi, giọng nói khàn khàn cầu cứu, giúp tôi. Tôi đứng đằng sau cửa nhưng không dám mở ra. Con vượn đó quá xảo quyệt. Tôi biết đây là bẫy cái của nó. Mặc dù trái tim đầy sự lên án của lương tâm, mắt tôi đỏ hoe, nhưng tôi buộc mình phải rời mắt khỏi anh ta. Đột nhiên người đàn ông cười lạnh, bạn thấy chết không cứu, vậy thì cùng chết đi. Con trai tôi đã thấy mật khẩu nhà cô từ lâu rồi. Tôi biết cách vào nhà cô. Ba anh ấy nói mật khẩu nhà tôi, từng số như những mũi băng âm vào tim tôi. Đầu tôi trống rỗng, nhớ lại rằng đứa trẻ thực sự đã bí mật nhìn thấy. Tôi nhập mật khẩu, lúc đó tôi không quan tâm. Thấy người đàn ông trước mắt sắp mở được cửa, tôi bối rối cầm lấy một con reo gọt hoa quả, nhanh chóng chạy vào phòng ngủ, khóa cửa lại. Gần như lập tức khóa liền bị người ta ấn. Tin đập mạnh, ngay lập tức mở khóa thành công. Cửa đã được mở, giặc một cái, cửa từ từ đẩy ra. Trong phòng khách yên tĩnh đến đáng sợ. Đột nhiên, tiếng giày cao gót vang lên trong không trung. Tôi sửng sốt, làm sao có thể có âm thanh của giày cao gót? Tôi chợt nhớ đến camera giám sát trong phòng khách, nhưng là vì trước đây nuôi mèo mới lắp. Sau khi mèo chết, camera giám sát cũng bị lãng quên. Cầu nguyện camera giám sát vẫn hoạt động. May mắn thay, hình ảnh giám sát vẫn còn rõ ràng, nhưng khi hình ảnh xuất hiện, trái tim tôi càng đập mạnh hơn, chứa một khoảnh khắc từ lưng đến đỉnh đầu.
Trong tay con vượn khổng lồ đó cầm hai cái chân phụ nữ trắng bệch, chân của vợ hàng xóm. Đôi chân đó đi đôi giày cao gót mà cô ấy thường đi nhất. Thế mà con vượn đó lại lấy chân của cô ấy và đập mạnh xuống đất, phát ra tiếng trầm ổn. Đôi mắt lạnh lùng của nó nhìn chằm chằm vào cửa phòng tôi, như thể đang trêu chọc tôi gần như muốn khóc. Mặc dù cửa chính là cửa chống trộm chắc chắn, nhưng cửa phòng chỉ là một cánh cửa gỗ bình thường, không thể chống lại nhà hát. Tôi nhanh chóng nhìn ra ban công, chiều cao của tầng 6 khiến tôi bất lực. Tuy nhiên, ban công trên tầng 5 không bị rào lại. Có lẽ đây chính là đường sống duy nhất. Ngay lúc này, một cái bóng xuyên qua khe cửa. Con vượn đó vậy mà đã đứng trước cửa phòng tôi dùng tay từ từ ấn xuống. Hơi thở tôi dồn dập, toàn thân lạnh toát, nhưng con vượn khổng lồ dường như không vội vàng đột nhập vào phòng, như thể nó đang thích tra tấn tôi. Tôi cẩn thận di chuyển từng bước chân, đến gần ban công. Một khi nó vào thì tôi sẽ nhảy xuống. Móng vuốt của nó phát ra âm thanh chói tai ở phía cửa. Mồ hôi lạnh chảy xuống má tôi. Đột nhiên, pâng căng, con vượn đó bắt đầu mất kiên nhẫn dùng lực để mở cửa. Toàn bộ tấm cửa rung lắc dữ dội, tim tôi như sắp nhảy ra khỏi lồng ngực. Tôi cắn chặt răng, một nửa người đã ở ngoài ban công. Ngay khi tôi chuẩn bị nhảy, bên ngoài bỗng nhiên có tiếng bước chân. 603 đang nửa đêm, có thể yên tĩnh một chút không? Tôi nghe như vị huấn luyện quyền Anh sống ở phòng 503. Anh ấy vậy mà đẩy cửa đi từ hành lang vào. Trái tim tôi đập mạnh, nhanh chóng hét lên, đừng vào nữa. Con vượn khổng lồ đang ở phòng khách. Thông qua camera giám sát, cái bóng của con vượn đó đột nhiên biến mất. Cái gì mà vượn khổng lồ? Cô đang nói đùa gì vậy? 503 vẻ mặt khinh thường, căn bản không để ý tới lời cảnh cáo của tôi. Anh ta thậm chí còn cười cách phấn khích. Nếu như có vượn thật, tôi mà lại sợ nó chắc. Mặt mũi của huấn luyện viên đấm bốc ở đâu? Tôi nhìn vào camera giám sát. Anh ta đi vào cửa phòng, cúi đầu xuống cẩn thận kiểm tra vết cao của bàn tay trên đó. Dấu chân này là thật. Trên mặt anh ta hiện ra một tia nghi ngờ. Tôi lo lắng hét lên, xin anh đây. Mau đi. Cả nhà 602 đều bị con vượn này rớt hết rồi. Con vượn khổng lồ đó chắc chắn vẫn còn ở gần đó. Nhưng 503 lại không hề lùi bước, ngược lại mặt còn lộ ra vẻ khiêu chiến. Được thôi, vậy tôi sẽ cho nó thấy thế nào là đàn ông thực sự. Tôi thấy phản ứng của 503, tức giận gần như không nói nên lời. Người đàn ông này đúng là một thằng ngốc. Anh ta vung nắm đấm, hét lên con vượn chết tiệt ra đây cho ông. Ông đây sẽ lột da mài. Tôi lo lắng nhìn chằm chằm vào màn hình camera giám sát trên điện thoại di động. Không biết con vượn đó đang trốn ở đâu. Cô nói con vượn đó còn rất 602 rồi à? Anh ta hoàn toàn không tin. Anh ta vẫn khăng khăng muốn đi 602 kiểm tra. Nếu không phải tôi sợ không dám ra ngoài, tôi thực sự muốn chạy ra ngoài và hét vào mặt anh ta. 503 bước ra khỏi nhà tôi. Trong màn hình giám sát cũng biến mất. Anh ấy gửi một video vào WeChat. Tôi do dự một chút, vẫn quyết định trả lời. Hành lang trong video sạch sẽ, không có chút máu nào. Điều này làm cho sự cẩn thận của con vượn đó trong các chi tiết trở nên rõ ràng. 503 không tin gia đình 602 đã bị rớt rồi. Trong video tôi thấy 503 cố gắng đẩy cửa 602, không khóa phát ra tiếng kêu cót két. Nhưng khi anh ta muốn đẩy xa hơn thì phát hiện dường như có thứ gì đó đằng sau cánh cửa. Tim tôi đang như muốn siết lại. Chẳng lẽ con vượn đó lại đang ở sau cánh cửa? Sau đó hét lên để anh ta mau chạy đi, nhưng tín hiệu mạng trở nên không ổn định, âm thanh không thể truyền đạt được qua. Anh ta đã chui qua khe cửa. Trong video, anh ta tìm thấy hai người ngồi trên ghế sofa của nhà 602. Tôi đã nói là cô cố ý làm tôi sợ, nhưng ngay sau đó anh ta nhận ra có điều gì đó không ổn. Đầu cúi thấp, gần như dính vào ngực, đó là hai người chết. Người đàn ông sợ hãi cố gắng chạy ra ngoài, nhưng đã quá muộn. Bóng đen khổng lồ của con vượn khổng lồ chậm rãi từ sau cánh cửa bước ra. Đứng sau lưng anh ta, tiếng cười kỳ lạ của con vượn khổng lồ. Màn hình video bị lắc một lúc, hình ảnh dần dần trở nên rõ ràng. Con vượn khổng lồ đó đặt một chân lên đầu người đàn ông nửa chết nửa sống, phát ra tiếng rắc như quả bóng bay bị dẫm nổ tại chỗ. Nó nhảy múa phấn khích, một tay còn cầm điện thoại thực hiện cuộc gọi video với tôi. Đôi mắt đỏ của nó nhìn chằm chằm vào máy ảnh. Tôi đổ mồ hôi lạnh và cúp video. Tôi nhận ra rằng mục tiêu tiếp theo của con vượn đó là tôi. Tôi không dám quan tâm, cố cắn răng nhảy từ ban công xuống. Cũng may tư thế hạ cánh tốt, tôi hạ cánh an toàn ở ban công tầng 5 mà không bị thương. Vợ của 503 nghe thấy tiếng động vừa đúng lúc đẩy cửa ra, ngạc nhiên hỏi, cô không phải là cô gái trên lầu sao? Sao lại ở đây? Cú sốc trên khuôn mặt cô ấy dần chuyển sang bối rối. Chồng tôi đi lên tìm cô rồi. Còn anh ta đâu rồi? Tôi nhanh chóng giải thích tình hình, nhưng cô ấy không tin. Cô nói chồng tôi bị vượn khổng lồ rớt chết rồi sao? Chắc chắn là cô đang lừa tôi. Chồng tôi là một huấn luyện viên đấm bốc. 3-4 người đàn ông đều không phải là đối thủ của anh ấy, càng đừng nói là một con vượn. Cô mau chút ra khỏi nhà tôi ngay, nếu không tôi sẽ gọi bảo vệ. Cô ấy đã đe dọa vậy rồi. Tôi sợ giọng nói của cô ấy sẽ thu hút sự chú ý của con vượn đó tới, liền vội vàng bảo cô ấy nhỏ tiếng lại. Nhưng dù tôi có giải thích thế nào thì cô ấy cũng không muốn tin. Đột nhiên cô ấy cười khẩy một tiếng. Tôi đã sớm biết là cô đang lừa tôi rồi mà. Cô Annie hắc điện thoại lên cho tôi xem lịch sử trò chuyện WeChat của cô ấy với chồng mình. Tim tôi như chớp lặng, không ngờ con vượn đó lại học cách gửi WeChat. Đó không phải là chồng cô, nó được gửi bởi con vượn khổng lồ kia. Người phụ nữ nhìn tôi như một kẻ điên. Cô thật là bị điên. Con vượn khổng lồ đó rớt người thì cũng thôi đi, bây giờ cũng biết cả gửi tin nhắn WeChat nữa hả? Mau chút đi. Cô ấy vừa nói vừa đẩy tôi ra khỏi cửa. Ngay lúc này, có tiếng bước chân trong hành lang. Tôi vội vàng chặn cô ấy lại, cố gắng khuyên cô ấy đừng mở cửa. Tin tôi đi, người đứng trước cửa không phải là chồng cô, mà là con vượn đó. Tôi vội vàng hét lên. Người phụ nữ sốt ruột đẩy tôi xuống. Cô thật sự bị điên rồi.
Cô ấy mở cửa ra, có tên điên này. Lời còn chưa nói xong, cô ấy đã bị con vượn đó dùng tay đẩy ngã và ấn xuống. Nữ nhân nặng nề phun ra một ngụm mếu, tiếng gãy xương vang lên rất rõ ràng. Người phụ nữ phát ra một tiếng kêu thảm thiết. Tôi biết ngay mà, tôi sợ cô ấy đã chết rồi. Xin lỗi, tôi vội vàng muốn đóng cửa lại. Nhưng giây tiếp theo, con vượn đó lại ném xác người phụ nữ vào. Đầu cô ấy bị kẹt trong khe cửa. Tôi vội chạy vào phòng ngủ, tuyệt vọng khóa cửa. Ban công 403 ở tầng dưới bị rào sắt lại. Tôi có thực sự không có nơi nào để chạy toàn nữa. Toàn thân run rẩy, tôi cảm thấy vô cùng tuyệt vọng. Tiếng bước chân nặng nề của Kim vượn khổng lồ bên ngoài dần dần đến, cuối cùng dừng lại bên ngoài cửa phòng. Nhìn qua cửa, tôi có thể nghe rõ tiếng thở nặng nhọc của nó. Tôi nắm chặt con dao hoa quả trong tay chuẩn bị nghênh đón nó. Khoảnh khắc mà nó đột nhập vào, cửa bị con vượn khổng lồ đập mạnh lắc lư dữ dội. Cửa phòng phát ra một tiếng động lớn, bị đâm thủng một cái lỗ lớn ở giữa. Khuôn mặt hung dữ của con vượn khổng lồ đó xuất hiện, treo một nụ cười lạnh lùng. Tôi đã như bị đông cứng cả người lại, căn bản không có lối thoát. Nhưng ngay khi nó sắp nhảy vào tôi, một tiếng súng đã vang lên, một tiếng và sau đó là gầm đau đớn của con vượn khổng lồ đó. Tôi đột nhiên nhìn thấy một người đàn ông trung niên đứng ở cửa, đầu súng chĩa thẳng vào con vượn khổng lồ. Con vượn khổng lồ đó gầm lên một tiếng, ngay sau đó là tiếng súng bù một cái, phát súng đã bắn trúng bụng nó. Nó phát ra một tiếng gầm lớn, cơ thể khổng lồ lắc lư, trong ánh mắt tràn đầy ác độc nhìn chằm chằm người đàn ông. Ngay khi người đàn ông chuẩn bị bắn tiếp một phát súng nữa, con vượn đó đột nhiên xoay người chạy về phía cửa sổ phòng khách, nhảy ra ngoài. Tôi vội chạy ra khỏi phòng, nhưng dưới lầu không có gì cả, không có cái xác nào cả. Trong lòng lập tức chìm xuống. Nó chưa chết, con đang trốn trong căn hộ này. Cô ổn chứ? Phía sau truyền đến giọng nói trầm thấp của người đàn ông. Tôi quay đầu lại, nhìn thấy ông ấy trên mặt toàn râu, thể chất mạnh mẽ. Tôi là cư dân số 206, Vương Trạch là người quản lý thủ lâm viên. Ông ấy nói một cách bình tĩnh, vợ tôi và tôi đã cảnh báo qua cô rồi, tối nay nó nhất định sẽ đến tìm cô. Không thể tin nhìn ra được là ông ấy. Ông chính là người đã để lại bình luận trên mạng nhắc nhở cháu trước đó. Tinh thần kiên định, trước đây còn nhỏ tôi cũng đã từng gặp qua vượn ăn thịt người. Loại vượn khổng lồ này, tôi có thể nhận ra nó trong nháy mắt. Tôi nghe nói cô sống ở đây nên vội vã quay về, nhưng vẫn muộn một bước. Con vượn đó đã ăn thịt người rồi phải không? Mắt tôi cay cay, mắt đỏ lên và gật đầu. Sắc mặt Vương Trạch càng thêm nghiêm trọng. Cô đã bao giờ nghe lời đồn về việc vượn ăn thịt người chưa? Tôi lo lắng lắc đầu. Tim đập nhanh hơn. Vương Trạch từ trong túi rút ra một điếu thuốc. Sau khi châm lửa hít sâu 2 ngụm, một ánh sáng kỳ lạ lóe lên trong mắt tôi. Ông ấy chậm rãi nói, trong truyền thuyết, chỉ cần vượn ăn đủ một số lượng người nhất định nào đó, nó có thể hoàn toàn biến thành người. Mỗi lần ăn một người, nó sẽ trở nên thông minh hơn, mạnh hơn. Nghe đến đây tôi không khỏi cảm thấy rợn cả người. Con vượn khổng lồ đó đã ăn thịt 5 người. Nếu ăn nhiều hơn nữa thì sẽ ra sao? Tay tôi không thể không run. Mau chóng lấy điện thoại ra, nghĩ thầm sao đến bây giờ vẫn chưa báo cảnh sát. Vương Trạch đáp lại, vậy tay, khi tôi đến đã báo cảnh sát rồi. Nhưng con vượn khổng lồ đó rất xảo quyệt, cố tình tạo đánh lạc hướng người khác để chạy theo hướng khác. Cảnh sát đã đi sai hướng. Tôi đã nói với cảnh sát là con vượn đó đang ở đây. Cảnh sát đang đến, nhưng sẽ mất chút thời gian. Mặc dù có thể thư giãn một chút, nhưng nghĩ đến căn hộ ở một nơi hẻo lánh, cảnh sát đến và đi vào đây cũng phải mất tầm 10 ngày. Tôi nhanh chóng lấy điện thoại di động ra, nhanh chóng gửi một tin nhắn cảnh báo trong nhóm chủ hộ, nhắc nhở mọi người đừng ra ngoài. Mọi người đã xem tin tức chưa? Con vượn giết người trong sở thú đó, bây giờ nó đang trốn trong căn hộ của chúng ta rồi. Con vượn này có chỉ số thông minh rất cao, nó sẽ tìm cách để dụ mọi người ra ngoài. Xin hãy cẩn thận, đừng tùy tiện mở cửa, đảm bảo cửa ra vào và cửa sổ đều đóng. Tôi vừa gửi xong tin nhắn này, trong nhóm bắt đầu trả lời. 401 nói có thật không? Con vượn đó đang ở trong căn hộ của chúng ta sao? Trời ơi, tối nay tôi ở nhà một mình. 201 lúc này tôi nghe thấy tiếng gì đó chạy trong hành lang. Không phải là con vượn khổng lồ đó chứ? 105 sao lại chạy đến chỗ chúng ta chứ? Thật là xui xẻo mà. 104 nói tôi không tin vượn có thể giết người vô cớ. Chắc là nhân viên đã ngược đãi nó. Tôi đã xem video của một blogger nào trong đó không giống kiểu tùy tiện giết người cho lắm. Đọc thấy tin nhắn của 104, tôi gần như phát điên lên. 104 là một người bảo vệ động vật cực đoan. Trước đây, con chó của nhà cô ấy đã cắn đứa trẻ. Thay vào đó, cô ấy đổ lỗi cho đứa trẻ vì đã nhìn vào mắt con chó của nhà mình, nhận định rằng cho nhà mình không có gì sai hết. Tôi tin rằng tất cả các loài động vật đều có linh tính, miễn là chúng ta không làm hại nó. Nếu ai đó thực sự có người nhìn thấy con vượn đó thì đừng làm nó bị thương. Nó chắc chắn bây giờ đang sợ hãi và bất lực. Nếu không phải tình huống trước mắt khẩn cấp như vậy, tôi thật sự muốn xông qua 104 để tầm quất cho cô ta một trận. 104 đừng nói những điều này nữa. Cô đã nghe thấy chưa? Trên tường của căn hộ hình như có cái gì đó đang bò. 303 đã gửi một đoạn voice. Tôi mở ra nghe, quả nhiên có thể loáng thoáng nghe thấy tiếng bò. Mồ hôi lạnh toát ra từ lưng tôi. 104 nói, nghe thấy rồi, có thể là chuột thôi. Nhưng ai cũng biết một con chuột không thể bò bên ngoài mấy chục tầng được, trừ khi là con vật khác. 303, 104 tôi nhìn thấy con khỉ khổng lồ đó đang bò ngay bên cạnh cửa sổ nhà cô. Tuyệt đối đừng mở cửa sổ. Tin nhắn 303 khiến tôi toàn thân cứng đờ phát run. Tiếp theo đó 104 đã gửi một bức ảnh qua một khe hở trong rèm cửa. Tôi thấy một con mắt đỏ đang nhìn tôi. 104, không sao đâu, tôi đóng cửa sổ rồi, nó không vào được đâu.
Tôi cũng không làm hại nó. 104 tiếp tục duy trì cái gọi là linh tính động vật của mình. Hắn đã gửi một video trong nhóm, hiển thị con chó ở nhà điên cuồng sủa ở phía cửa sổ. Hình như con vượn đó bị chọc giận, nó bắt đầu đập đầu vào cửa sổ. Cửa sổ vốn yếu ớt đã nhanh chóng bị nứt gãy. Chúng tôi đều vội vàng khuyên 104 mau chạy. Mặc dù đôi chân của 104 đang chiến đấu, cô ấy lại ngoan cố đứng tại chỗ. 104 nói không sao, nó chỉ sợ mà thôi, sẽ không làm tôi bị thương đâu. Cửa sổ nhanh chóng bị con vượn khổng lồ đập vỡ, kính vỡ khắp sàn nhà. Con vượn khổng lồ đó chui vào qua cửa sổ vỡ. 104 vừa định nói chuyện, con vượn đó đầu tiên nắm lấy tay của cô ấy, sau đó bẻ gãy chân cô ấy. Tiếng hét thất thanh khiến người ta phải rùng mình. Cuối cùng con vượn đó đã vặn luôn đầu của cô ấy xuống, ném nó xuống đất như một quả bóng. Video theo đó cũng kết thúc. Mọi người đều chứng kiến nỗi kinh hoàng của sự giúp đỡ đó. Vương Trạch vừa nhận được điện thoại của cảnh sát. Cảnh sát nói với chúng tôi, trên đường tới họ gặp phải sạt lở, sẽ mất khoảng 15 phút nữa mới đến nơi. Nhưng ngay cả khi chúng tôi không mở cửa, con vượn đó vẫn có thể vào bằng cửa sổ. Chúng tôi bị mắc kẹt trong căn hộ, hầu như không có lối thoát. Chúng ta nên phải làm gì đây? Tôi bất lực nhìn về phía Vương Trạch. Vương Trạch vừa lau khẩu súng săn, vừa suy nghĩ. Tôi sẽ đích thân đi rớt con vượn khổng lồ này. Ông ấy muốn đích thân đi rớt con vượn khổng lồ đó. Ông ấy kéo áo lên để lộ một vết thương lớn trên bụng. Tôi từng bị một con vượn khổng lồ đó tấn công. Sư phụ của tôi đã cứu tôi. Ông ấy bị con vượn khổng lồ đó xé làm đôi. Hôm nay tôi sẽ trả thù cho ông ấy. Trong mắt Vương Trạch lóe lên tia báo thù. Tôi nói với ông ấy là tôi sẽ đi với ông ấy, thay vì chờ đợi tuyệt vọng. Tốt hơn là chiến đấu để có cơ hội. Ít nhất thêm một người sẽ có thêm sức mạnh. Chúng tôi vừa bước ra khỏi đèn hành lang đột nhiên lóe lên 2 lần, nhưng đột nhiên nó lại tắt hẳn. Xung quanh lập tức rơi vào bóng tối. Cảm thấy sợ hãi hơn. Có người trong nhóm nói là mất điện, nhưng chủ hộ phòng 103 sống ở tầng 1 nói rằng không phải mất điện, có người kéo công tắc điện. Tôi nghe thấy tiếng công tắc điện bị người ta kéo. Trái tim tôi như rơi ra. Nhất định là con vượn đó đang giở trò. Chủ nhân 103 nói tiếp. Tôi nghe thấy tiếng người ngoài cửa đi tới đi lui. Tôi thực sự sợ hãi. Tôi lập tức trả lời đi, đừng mở cửa. Vương Trạch và tôi đến chỗ bạn xem. 103 chủ nhân vội vàng nói, nhanh lên đây. Tôi và Vương Trạch nhanh chóng chạy đến tầng 1. Với ánh sáng yếu ớt của điện thoại, chúng tôi nhìn quanh, chỉ thấy toàn là trống rỗng, không có bóng dáng của con vượn đó. Bốn phía đều im lặng, không có âm thanh gì cả. Đột nhiên tôi nhận thấy khu vực cửa chính của nhà 103 có một khe hở. Mồ hôi lạnh toát ra từ sau lưng tôi. Tôi rõ ràng đã nhắc nhở 103 đừng mở cửa. Ngay lúc này, điện thoại của tôi rung 2 lần, hiển thị một lời mời kết bạn. Chủ hộ của 101, anh ấy thông qua cuộc trò chuyện trong nhóm kết bạn với tôi. 101 đã gửi một tin nhắn. Vừa rồi có một số lời tôi không dám nói trong nhóm. 103 sống là một ông già. Ông ấy hoàn toàn không biết đánh máy và gửi WeChat. Khoảnh khắc nhìn thấy tin nhắn này, máu của tôi dường như đông lại. Điều này có nghĩa là những người gửi WeChat trong nhóm là con vượn đó. Cửa số 103 chậm rãi đẩy ra. Phía sau cánh cửa hình như có một con quái vật màu đen. Một tiếng súng vang lên. Vương Trạch bắn vào thứ gì đó sau cánh cửa. Cho anh ta bắn xong, tôi mới nhận ra cái quái vật đằng sau cánh cửa kia căn bản không phải là con vượn, chỉ là một con gấu bông lớn. Ngay sau đó tôi cảm thấy có giọt gì đó chảy trên đỉnh đầu tôi. Tôi đưa tay run rẩy lên sờ thử, hóa ra đó là một mùi tanh nồng nặc. Tôi vô thức ngẩng đầu lên thì thấy con vượn đó đang nằm trên trần nhà. Nó nhìn tôi lộ ra nụ cười quỷ dị. Vương Trạch bắn liên tiếp mấy phát súng, nhưng con vượn đó nhanh chóng né tránh, tốc độ nhanh hơn nhiều so với trước đây. Trong mồm toàn là mùi tanh của mèo, cứ thế chạy về chỗ tôi. Khi tôi tuyệt vọng nhắm mắt lại chuẩn bị đối đầu với cái chớp thì cảnh sát cuối cùng cũng đến. Nó bị bắn chớp ngay tại chỗ, thân thể nặng nề bị ngã xuống. Sau khi bị bắn nó hoàn toàn không nhúc nhích nữa. Cảnh sát giúp tôi lo lắng và hỏi tôi, cô gái à, cô ổn chứ? Tôi lắc đầu. Một người đàn ông đeo kính đi đến xác của con vượn đó. Cách ăn mặc của anh ta cho thấy anh ta là bác sĩ thú y. Anh ta ngồi xổm xuống cẩn thận kiểm tra một chút, rồi nói rằng nó đã chết ai. Nghe được câu nói này cuối cùng tôi mới thả lòng được. Thi thể của con vượn đó rất nhanh chóng được đưa đi. Tôi và Vương Trạch nói lời tạm biệt nhau rồi tôi về nhà tôi. Không còn chút sức nào nằm bật trên giường. Quyết định xóa video đã quay trước đó. Tôi cứ tưởng chính là bởi vì tôi quay con vượn đó nên nó mới đột nhiên có hứng thú với tôi. Sau này tôi em rằng tôi cũng không dám tùy tiện chụp ảnh động vật nữa. Tuy nhiên, khi tôi chuẩn bị xóa video, một cảm giác bất an mạnh mẽ trỗi dậy trong tim tôi. Tôi liên tục kiểm tra video, sắc mặt dần trở nên nhợt nhạt, bởi vì vừa bị con vượn vừa chớp đó có một vết sẹo cũ rõ ràng trên ngực, và cái mà tôi quay con vượn trong sở thú không có vết thương trên ngực. Phát hiện này làm tôi đổ mồ hôi lạnh. Ngay lúc này, trên màn hình T6 đột nhiên xuất hiện thông tin khẩn cấp phát sóng chương trình nhỏ mới nhất. Cảnh sát vừa nãy bắt được con vượn rớt người đó, không phải con quái vật rớt người ban đầu. Đó là một vượn khổng lồ khác chạy trốn khỏi sở thú. Hiện tại, cảnh sát vẫn đang điều tra tại sao hai con vượn khổng lồ đó lại ở cùng nhau. Con vượn mà ở thật vẫn đang trốn chạy. Xin mọi người chú ý không nên ra ngoài.